phải làm gì để lãng quên tình cũ? Khi bị một người mà mình hết mực yêu thương ruồng bỏ, bạn sẽ cảm thấy trái tim mình như vỡ vụn ra, đau đớn khôn cùng. Nỗi đau tình cảm có thể xảy ra với bất kỳ ai, vào bất kỳ lứa tuổi nào. Nhưng mỗi người ở từng giai đoạn khác nhau, từng độ tuổi khác nhau, sẽ có cảm nhận về nỗi đau khác nhau. Đó có thể là cảm giác đánh mất cả thế giới khi chia tay mối tình đầu ở độ tuổi trăng tròn. Còn khi ở vào độ tuổi 20 đến 30, bạn sẽ thấy lòng trống rỗng khi phải chia tay người mà mình nghĩ sẽ là vợ, chồng mình, là cha, mẹ của con mình, trong một gia đình hạnh phúc trong mơ ước. Còn người lớn tuổi hơn nữa thì sẽ có cái cảm giác như rơi xuống đáy địa ngục, hay đau như đứt từng đoạn ruột, như có ai sát muối vào lòng. Nhìn chung, chia tay người mình từng yêu thương sẽ khiến bạn buồn bã, chán nản, thậm chí trở nên tuyệt vọng, bế tắc, muốn từ bỏ tất cả vì nghĩ rằng không thể sống tiếp nếu thiếu người ấy. Song thực tế lại cho thấy đa phần mọi người sẽ vượt qua, rồi sẽ hồi phục mọi vết thương lòng và tìm thấy cho mình một hạnh phúc mới. Nếu chẳng may bạn rơi vào trạng thái này mà không biết mình phải làm gì, thì dưới đây là những gợi ý dành cho bạn. Thứ nhất, tìm một ai đó biết quan tâm đến bạn. Khi đột ngột chia tay người yêu, đa phần đều bị sốc tâm lý. Theo sau đó là hàng loạt biểu hiện bất thường xuất hiện như mất tập trung, suy nghĩ quẩn quanh, khó ngủ, khóc lóc, thậm chí cảm thấy toàn thân như bị tê liệt. Bạn đừng tìm cách đối phó với nỗi đau một mình, mà hãy tìm một ai đó quan tâm để chia sẻ. Đó có thể là một người bạn thân hoặc một người bạn bình thường. Nếu cần thiết, bạn có thể xin nghỉ việc để tĩnh tâm vài ngày. Thứ hai, chăm sóc bản thân. Trong vài tuần đầu sau khi chia tay, bạn sẽ cảm thấy cơ thể rất khó chịu, bứt rứt, chán ăn, mất ngủ. Vì vậy, hãy cố gắng chăm sóc bản thân nhiều hơn, đừng để sức khỏe kiệt quệ. Hãy nghỉ ngơi thật nhiều, ăn uống đủ chất với những món ưa thích, nghe nhạc, chơi thể thao, mua sắm, học khiêu vũ. Bằng những hoạt động phù hợp với sở thích, dần dần bạn sẽ cảm thấy thoải mái hơn. Thứ ba, viết ra những điều tốt của bản thân. Khi mới chia tay, bạn thường cảm thấy có lỗi và nghĩ rằng mình không có giá trị. Vì vậy, lúc này bạn nên học cách nâng cao giá trị bản thân và yêu lấy chính mình. Hãy viết ra một tờ giấy những điều bạn cảm thấy hài lòng về chính mình. Sau đó mỗi ngày lại bổ sung thêm một điều. Bằng cách này, bạn sẽ dần cảm thấy tự tin lên. Thứ tư, tâm sự với người đáng tin cậy. Đây là lúc bạn cần tâm sự với người mình tin cậy về những gì đã xảy ra. Khi bạn trút được nỗi lòng, nói ra được càng nhiều, thì gánh nặng trong lòng, nỗi đau trong tim sẽ càng giảm nhẹ. Thứ năm, viết ra những điều bạn không thích ở người yêu cũ. Khi thất tình, tâm trí thường đắm chìm trong những ký ức đẹp đã qua. Do vậy, để quên được tình cũ, cách thức tốt nhất là làm cho bản thân nhận ra người ấy và mối quan hệ lúc trước không phải là hoàn hảo. Hãy viết ra những điều bạn không thích ở người ấy, từ điều nhỏ nhặt nhất trong tính cách đến những hành vi, lối sống, công việc, các mối quan hệ của họ. Hãy đặt những mẫu giấy đó ở một góc dễ quan sát và bổ sung thêm vào đó mỗi ngày. Thứ sáu, giấu những tấm hình cũ. Một vài người chọn cách cắt xé hay đốt những tấm hình cũ. Điều này không ích lợi gì nếu bản thân không xóa được hình ảnh ấy trong đầu. Không những thế, làm vội vã như thế rất có thể bạn sẽ cảm thấy hối hận. Vì xét cho cùng, một cuộc tình dù đã qua cũng đã từng mang lại không ít dư vị ngọt ngào.
Thay vì đốt bỏ, hãy dọn dẹp những kỷ vật cũ. Hãy xếp nó lại trong một chiếc hộp có khóa, rồi giao chúng cho một người bạn hay một người thân giữ giùm. Cho đến khi mọi chuyện kết thúc, bạn hoàn toàn cảm thấy thoải mái, thì sẽ biết cách xử lý chúng như thế nào. Thứ bảy, đừng cố duy trì tình bạn. Người ấy có thể đề nghị tiếp tục làm bạn với bạn. Tuy nhiên, thực tế bản thân họ không thực sự muốn như thế đâu. Chẳng qua đó chỉ là một cách để nói lời chia tay cho bớt cảm giác tội lỗi. Thông thường họ cũng nghĩ là bạn sẽ từ chối. Vì vậy, đừng cố gắng duy trì tình bạn, ít nhất là trong thời điểm mới chia tay. Bạn cần có một khoảng tĩnh lặng để xoa dịu vết thương lòng. Đó cũng là cách tránh nuôi hy vọng hàn gắn tình cảm. Thứ 8, làm cho những ngày cuối tuần bận rộn. Những ngày làm việc trong tuần trôi qua tương đối dễ dàng với người thất tình, bởi tâm trí của họ phải bận rộn với công việc, với những mối quan hệ giao tiếp khách hàng. Nhưng vào những ngày cuối tuần rảnh rỗi, rất dễ bị quay lại với ký ức buồn, với nỗi đau của một kẻ thất bại trong tình trường. Chính vì vậy, hãy chủ động sắp xếp cho bản thân một ngày cuối tuần bận rộn với những cuộc hẹn hò, ăn chơi đình đám, đi ăn, đi xem phim, đi mua sắm. Tóm lại, hãy làm cho bản thân bận rộn thay vì ngồi yên một chỗ và suy nghĩ vẩn vơ. Thứ 9, chơi thể thao. Thể thao và hoạt động cơ bắp nói chung sẽ mang lại những công dụng tuyệt vời. Chúng vừa khiến bạn vui vẻ hơn, tâm trạng thư thái hơn, do hormone endorphin được tiết ra tạo cảm giác dễ chịu. Bên cạnh đó, hoạt động thể chất cũng làm bạn bận rộn, cảm thấy vui thích và hứng thú hơn. Đồng thời cũng là cơ hội để bạn làm quen với nhiều người. Thứ 10, trang trí lại nhà cửa. Để không phải đắm chìm trong hồi ức, bạn nên thiết kế lại căn nhà của mình. Sơn lại phòng ốc bằng những gam màu tươi sáng, thay đổi cách sắp xếp các đồ vật trong nhà, trang trí thêm cây cảnh hay tranh treo tường sinh động. Điều đó sẽ giúp tạo ra một không gian sống đẹp đẽ và mới mẻ hơn. Thứ 11, tham gia các hoạt động thiện nguyện. Bạn sẽ cảm thấy vui vẻ hơn, hài lòng hơn và ấm áp hơn khi có cơ hội giúp đỡ một ai đó. Tình thương và lòng vị tha luôn là phương thuốc chữa trị hữu hiệu cho tâm hồn. Lúc đầu có thể bạn cảm thấy mình không có chút sức lực nào để quan tâm đến ai nữa. Nhưng khi thực sự tham gia vào công tác tình nguyện và giúp đỡ người khác, bạn sẽ dần nhận ra mình có khả năng mang đến sự động viên, an ủi cho những người kém may mắn hơn. Từ đó sẽ cảm thấy vui vẻ hơn. Bạn cũng có cơ hội để kết bạn với những người có cùng sở thích.